Good evening, everyone. Chào quý vị. Might as well get started. Bắt đầu rồi. I've revised the English translation of the guiding principles that my late master taught us. Để sửa lại cái bản tiếng Anh của cái tông chỉ Ngài Thanh Hoa dạy cho chúng tôi. And so we probably need to update our daily recitation handbook. Chắc phải sửa lại cuốn sách Kinh Nhật Tụng của chúng ta. So let's go into it. Mình bắt đầu luôn. Even when we freeze to death, we do not climb on conditions. Đống tử bất phàn duyên, có nghĩa là mặc dù mình có chết cống đi nữa, mình không có phàn duyên. Phàn duyên có nghĩa là người ta đã có cái hảo tốt, hảo tâm của chúng ta rồi, ta lợi dụng cái hảo tâm đó để mà tìm, để cầu lợi thêm nữa. So that means that even we are at the verge of dying from freezing, we do not scheme for more favors from those who have been who are already favorably predisposed towards us. I mean, our supporters, our benefactors. We don't take advantage of them. Nói cách khác, những cái người mà đã ủng hộ chúng ta đã rồi, chúng ta không lợi dụng thêm nữa. Number two, starving to death. We do not create conditions, meaning we beg for food in order to survive. Thứ nhì là ngã từ bất hoa duyên, có nghĩa là dầu có sắp chết đói khát tới nơi rồi, chúng ta vẫn không tạo cái duyên, có nghĩa là không có xin xỏ để mà sống sót. Number three, dying of poverty, we do not seek to establish conditions. Cùng tử bất cầu duyên, có nghĩa là dầu có nghèo mạt rệt đi nữa, nghèo chết tới nơi nữa, cũng không có cầu duyên. Cầu duyên có nghĩa là chúng ta tạo cái duyên mới với những người mà đối với chúng ta chưa có duyên lúc trước. All right. Any questions? Those are the three principles that were taught to us. Đó là ba cái tông chỉ mà Ngài Thanh Hoa dạy cho chúng ta. And we measure ourselves on how well we adhere to these principles. Chúng ta từ cạnh tranh với nhau bằng cách là coi từ chúng ta ai là người mà có thể áp dụng những cái tiêu chuẩn này hay hơn. Okay? He's not asking us to have a lot of external success. Nói cách khác, Ngài Thanh Hóa chủ trương Ngài không có coi trọng cái ngoại vật, có nghĩa là Ngài không coi là người nào đã được nổi tiếng, người nào có chùa nhiều, đệ tử nhiều. It's never that important to him to look at his disciples and to gauge them by their external success. For example, how big is the temple, how many disciples they have, their level of fame, and so forth. Never that important to him. It's about what kind of virtuous human being we can turn ourselves into. Ngài không có chú trọng cái thành công bên ngoài, mà Ngài chú trọng coi thử là cái đạo đức chúng ta nó tới trình độ nào. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Instead of asking my English
the students who are much more proficient than me in English to work on this and have to work on their version again. I decided to do this. And if you, to save time for myself, for everyone involved, if you disagree with this, you need some clarifications, or you feel there are better terms could be used, please let me know. Okay, but this is my take of it. Thầy nói là thầy muốn phí thì giờ các đệ tử của thầy biểu với họ sửa lui sửa tới hoài, xong rồi thầy phải sửa lại với họ, là giảng nghĩa cho họ. Thành ra chỉ yêu cầu họ là nếu có nghĩ có những cái danh từ nào nó hay hơn danh từ thầy dùng đó, thì yêu cầu họ chỉ cho thầy. Next, given the basis of our foundation, bây giờ mình thấy cái căn bản mình như vậy rồi, con người như vậy rồi, and there is a certain way of life, a certain way of behavior. Đã như vậy không, mình có một cái tiêu chuẩn về cái cách sống mỗi ngày của chúng ta. Daily life, what do we do? We accord with conditions but do not change. Mỗi ngày chúng ta ra sao? Chúng ta tùy duyên mà bất biến. And not changing, and yet we accord with conditions. Và bất biến tùy duyên. This is very, very Chinese. This is very Chinese, very typical Chinese wisdom from our Chan lineage. Cái này là cái nền tảng của cái nếp sống của bên Thiền tông chúng ta. Okay. Very, very Chinese Chan. Mấy cái thiền sư đều dạy như vậy. Suy duyên bù biên suy duyên. Tùy duyên bất biên tùy duyên. All right? Meaning that we accord with conditions but do not change. Nghĩa là means that we bend with the circumstances, we adjust the circumstances. Có nghĩa là mình uyển chuyển, mình tùy cái hoàn cảnh mà mình sống. And yet we don't compromise our value system. Nhưng điều mình uống theo cái hoàn cảnh, mình nương theo hoàn cảnh, để không có nghĩa là mình sẵn sàng hy sinh cái lương tâm của mình, cái đạo đức của mình. All right, that's the first. What good are you unless you're able to adapt the conditions? Con người, cái giá trị con người là có thể uyển chuyển. Okay, if you are more flexible, then you can bend, and you can last a lot longer. Okay, cái người mà biết uyển chuyển, cái người có thể có cái hữu ích hơn. Okay, người cứng quá, those who cannot bend will break a lot quicker. Những cái người mà cứng, những cái người mà dễ gãy nhất. The Chinese have Lão Tử has a teaching. That's how Lão Tử taught his disciples. Ngài Lão Tử dạy đệ tử Ngài như vậy. When he was this deathbed, khi mà Lão Tử đang trên cái giường, nằm giường sắp chết tới nơi rồi, his disciple came and said, Master, you have any last words for us? Thì đệ tử Ngài mới tới hỏi là sư phụ có cái lời trăn trối gì cho chúng con hay không? I'm sorry, Lão Tzu's teacher. I remember now. Thầy xin lỗi, cái này là thầy của Lão Tử. Lão Tử tới thăm thầy, biết thầy sắp chết tới nơi rồi, tới thăm thầy hỏi sư phụ còn có trăn trối gì chúng con hay không? So Lão Tử went to his teachers who's lying there on his deathbed and asked, Master, do you have any last words for us? And so his teachers taught him only a couple of things. Sư phụ dạy có một hai chuyện thôi. So he asked him, are my teeth still there? Câu hỏi răng ta nó còn không? Lão Tử says no.
We won't have teeth left. Hết răng rồi, rụng răng hết rồi. Okay. And he says, what about my tongue? Is it still there? Mới hỏi là cái lưỡi tao nó còn không? Lão Sư says, yes, it's still there. Okay, nói sư phụ còn nói được. You can still talk to me. Okay. So his teacher said, then I have nothing else to teach you. Nói là như vậy thôi, tao không còn gì dạy cho con nữa đâu. So Lão Sư said, so he said, so what you mean, master? Thì Lão Sư mới hiểu ngay, hiểu lý ngay. Nói là như sư phụ dạy cho con rằng là cái gì nó cứng thì nó dễ gãy, cái gì nó mềm thì nó lâu dài hơn. So Lão Sư said, I got you trying to tell me. He says, whatever is hard, like my teeth, will not last as long as something as more flexible, like my tongue. Okay, so that's what the Chinese chant is not just a physical thing. It's just that we need to be flexible and bend. Cái tinh thần của người luyện thiền, cái dòng thiền của mình đó, especially people who practice chant. Chant is so strong, it's so can be overwhelming. Cái thiền, người thiền luyện thiền đó, mạnh dễ sợ lắm, cứng dễ sợ lắm. Okay? That is why we train our students. Sở hiện, bù biên, sở hiện. Thành cái sức mạnh đó mình phải biết lường nó, mà mình chuyển sức mạnh thành cái uyển chuyển. So what is strong is what is flexible. If you're still inflexible, that means you don't understand your strength yet. Cái người mà hiểu sức mạnh mình rồi đó, đã biết uyển chuyển. Còn cái người mà chưa hiểu cái sức mạnh của mình rồi, cái sức mình hơn người ta rồi, vẫn còn cứng quá. See, I repeat for your sake. Those who understand their own strength become flexible. Those who really have no clues about the strength, their own strength compared to others, are still inflexible. Agree, disagree? Quý vị đồng ý không đồng ý chuyện này? Anyone? Agree or disagree? Okay. Why is that? Because you're strong. Nếu cái bị mạnh đó, tại sao như vậy? Mình mạnh là sao? Mình phải giấu cái mạnh của mình để đừng làm người ta sợ. Because when you're strong, what you do is you disguise your strength so that people are not scared of you, are not jealous of you. Nó không sợ mình, nó không ganh tị mình. Okay? If you're smart, same thing. Smart is the intellectual strength. Cái thông minh nó cũng như vậy. Thông minh là cái sức mạnh của cái trí của mình. You have to disguise it. Mình phải giấu nó luôn nữa. See, you go into academia, for example. Quý vị vào cái môi trường mà mấy cái giáo sư đại học, they're not sure their strength. They're out to prove they're stronger, the intellectual strength. Mấy giáo sư đụng nhau là đấu trí với nhau hoài. Tại họ chưa biết, họ không tin là cái sức họ hơn người kia, thành mới đấu với nhau hoài. They're always butting head intellectually because they're not sure. They have to prove to themselves and to others they're stronger than their colleagues. Mấy giáo sư đấu trí với nhau hoài, tại vì họ phải cần chứng minh cho họ mỗi ngày là họ hơn cái người kia, hơn cái đồng nghiệp của mình. That's why they're weak. Vì họ yếu. Why do I say they're weak? Tại sao yếu? When you keep on competing, then you exhaust yourself. You exhaust your strength. Cái người mà cái đấu với nhau hoài như vậy, hút hoài á, thì cái sức mình nó vơi, nó yếu đi. Okay? Alright? In contrast, ngược lại. If they hit you, ngược lại, người ta đánh mình. We bend over. Uống cong nha. Okay? You bend over. And then you
flip up again. Người mà có sức á, người uống cong được, xong bật lại được như thế. So you're not wasting any strength. Không có phí sức gì hết. Phải đánh kệ. It's just like you hit the ball. The ball bounces back. It doesn't do anything to the ball. Chứ mình đá trái banh như vậy. Trái banh mình đá cái, no? The ball bends, the ball deforms, and then it comes back to its own shape. Đá trái banh cũng vậy. Đá một cái trái banh nó méo, xong nó bưng ra lại. It's the kicker who gets tired. The ball doesn't get tired. Cái người mà đá trái banh nó mệt, còn cái trái banh nó không mệt, nó cũng là trái banh như lúc trước thôi. It's the same as before. You got that? All right? That's the example of the ball being hit is one physical example of accord with conditions we do not change. Cái ví dụ thầy mới cho cái gì thì cái trái banh nó bị đá mà nó cong, nó méo xong nó bưng ra lại. Cái đó là tùy duyên bất biến. Dễ sợ không? We just bend, we deform, but we don't change. That's chán. That's very, very chán. Quý vị học thiền phải như vậy. If you practice meditation, you have to be like that. The husband oppresses you, you bend. Yes, yes. You are the boss. Okay? But then, you come back as before. He is the one who gets tired. Okay? And he'll leave you alone. Okay? Nhưng chồng ăn hiếp vợ. Vợ né, vợ nhường nhịn, xong bực lại. Chồng mệt sức. Okay? Chồng ra sức, vợ cũng ra sức. Okay? Any other example? Ai muốn cho ví dụ nào khác không? The master yells at you. Sư phụ mắng dứt, thầm tệ vậy sao? Okay? Abuses you verbally. What do you do? Làm gì? You cry? Khóc. My God, you're such a bunch of wimps. Đồ hèn. Đồ yếu. Huh? Huh? What do you do? You're so dishonest. Nói là phải biết ơn. Mà gạt ta, đi mà gạt sư phụ mà kiếm người khác mà gạt. Xuệ hiền vô biên. No. You cannot do xuệ hiền vô biên. Mà chết đó em. If you do that, you'll be in big trouble. She says, according to conditions, don't change. I don't change according to conditions. I said, if you do that, you're in big trouble. Như vậy là có chuyện á. What do you do? I remember seeing this. I know that you guys don't watch TV at all. Thì biết quý vị không coi TV. And you're missing out on all the important lessons in life. Mà quý vị không coi TV như vậy á, là quý nó không học được những bài học rất là quan trọng trong cuộc đời của mình. I once saw Judge Judy. What? Anyone knows Judge Judy? Có ai biết cái bà con tòa Judy không? CBS or something like that. In the afternoon, 2-3 p.m. Yeah, you watch it? Okay. And this is Sean. You should watch her. This is a ferocious woman. She's like a Jewish woman. It's about shorter than the old nun right there who's sleeping. Cái bà con tòa này dễ sợ lắm. Bà đó người Do Thái. Okay. Người nhà Mỹ như là Do Thái, gốc là Do Thái, nhưng đều
lùn thịt rồi, ốm nhách này, tall, very short woman, very skinny. She makes about $25 million a year mỗi năm á. Cái hãng cái đài TV trả bà 25 triệu. I don't know what she does with her salary, but she's so skinny. I don't think she eats at all. Hình như là chồng cho ăn hay gì đó, thành ốm nhách rồi. It's weird. Usually people who make a lot of money, they tend to, increase their weight accordingly. Thường mà người ta có nhiều tiền, thường ta cái cân nó cũng theo cái lương nó tăng của họ. Okay, mấy bà nó ốm nhách rồi. She says, you know, the face is skinny, I mean skinny in my face, cái mặt nó còn hóp vậy. Okay, and she's always for half an hour. Okay, her show is for half an hour. She yells at all the defendants. Bà cái show của bà là bà mắng nhiếc. Bà chuyên môn bà nổi tiếng, bà she scolded. She calls everyone. Okay, trong cái show bà cứ mắng nhiếc mấy cái người mà có lỗi hoài. So far so good. All right. And everyone is scared of her. Ai cũng sợ bà dễ sợ. Okay. And if you try to justify yourself, người nào mà đính chính, okay, she even scold you even worse. Ai mà đính chính, lỡ dàm đính chính, bà càng mắng nhiếc thầm tệ hơn nữa. So far so good. So one day, on one of the offenders, the one being sued, okay, thì một ngày kia có cái show đó, cái người mà đang bị kiện đó. So there are two people, the suer and the defendant, cái người kiện với người bị kiện. Thì cái người bị kiện đó, the defendant is a black lady. Đó, người bị kiện á là da đen. Okay. And I think the landlord sued her for breach of contract or destroying the or being a bad tenant or something. Thì cái người chủ của cái nhà đó kiện cái bà da đen với gia đình bà, tại bà lộn xộn quá đi. Okay. And the defendant has a daughter. Okay. Thì cái bà mà bị kiện đó có đứa con gái, khoảng chừng 8-9 tuổi, 8 or 9 years old. Okay, so far so good. So during the trial, thì bà đang ghi cái cuộc phán con tòa đó, ra tòa đó, thì cái bà Judge Judy bà mắng nhiếc cái bà mẹ. So Judge Judy was yelling at the mother and said, why don't you teach your children properly? You let your daughter misbehave. That's why the landlord is suing you. Nó nói tại sao bà là mẹ mà không biết giáo dục cho con cái, để cái con nhỏ đó làm bậy làm bạ, thành ra cái chủ nhà mới là kiện bà. Alright? And the mother is like, but Judge, you don't understand. Bà mẹ của nó có con bà không hiểu cái tình trạng, cái Michael, this is like this, the landlord is being unreasonable. Thì cái bà người mẹ người da đen đó, bà phân bua, bà nói không có đâu, thiệt ra con tòa không hiểu đâu, rất không hiểu đâu, là tại vì thiệt ra cái người chủ này nè, so she's making up excuses. Bà đính chính cá nhân mình. Okay. And then Judge Judy then looked over the daughter. Rồi cái bà quan tòa mới mắng cái bà mẹ, xong rồi quay qua đứa con gái. She's not done yet. She yelled at the mother, and then she looked at the daughter, and he said, how can you be lying in my face like this? Nó là mắng một trận xong nói tại sao mày dám nó láo trước mặt tao? Okay. Alright. What did the daughter do? Dương gái nó làm gì? Anyone? What did the daughter do? The girl do? The 8-9 years old do?
đứa con nít đó, đứa con gái 8 tuổi nó làm gì quý vị biết không? You know what she did? It shocked me. Thầy nhìn mà thầy ngạc nhiên, thầy giật ngửa ra luôn. I was floored. That girl did something I never could anticipate in my entire life. Cả đời thầy chưa bao giờ thấy cái nào nó hay như vậy. Never saw anyone that good. And what she did? Would you like to know? Muốn biết không? Muốn biết cái chiêu đương nít? Would you like to know the kids? No. Joseph, please go outside a little bit. I don't want to teach you this. Thầy muốn dạy cái thằng nhóc này cái chiêu này. You can ask your mom later, or you can watch YouTube later. She did something it really floored me. Cái con nít đó 8-9 tuổi nó làm một cái mà thầy bật ngửa ra luôn. Said, my God, what did she do? Làm cái gì? Then my son, what would you do? Nó sẽ xiên chê, what would you do? And if you ever try to do this to me, I will kill you. Mà ai mà dám làm này mà dở chiêu nào với thầy là thầy trừng trị cho mà chết đấy. Okay, or beat you to death. Quýnh cho mà chết luôn. I'm warning you. Please, make sure the kids don't hear this. Mấy cái đứa con nít đừng dạy nó cái chiêu này nghe chưa? That young girl, you know what she did? Nó làm gì biết không? Mắt nó chảy ròng. She cried and cried. She didn't make a single sound, but she was crying. You can see tears running down her cheeks profusely. Nó chảy, mắt chảy nó ròng như vậy. Without, không có một phát một âm thanh gì hết, mà chỉ mắt nhìn. She looked at Judge Judy and her tears were like this. That's it. Not a single sound. Không phát ra một âm thanh gì hết. Chỉ nhìn mặt Judge Judy mà khóc ròng vậy thôi. Nước mắt nó chảy ròng xuống. And what happened? What did Judge Judy do? Bà con tòa bà làm cái gì? What did she do? She gave her away. Nhường bộ nghe nó tức. It's okay. Quay qua mẹ nó chuyện không dám nhìn đứa con nít nữa. She backed off immediately. She says, it's okay, girl. It's okay. Take it easy. And then she attacked the mother again. And never dare touch that girl again, ever, for the rest of the trial. Bà rất chú đi, rút lui ngay lập tức. Nói, được con, đừng khóc nữa. Xong quay qua mẹ tấn công mẹ, chứ không dám đụng đứa con nít nữa. Khiếp không? I said, wow, I wish my mother taught me that. Because you know, tại sao thầy biết? You know, during that trial, you know the mother is lying to her teeth. And thấy rõ ràng bà mẹ nó láo. You know, they don't, when she lies, she didn't lie very well. Bà mẹ nó láo dở lắm. Okay? But the daughter picked it up from her mother. She of course lied as well. Thì đứa con nít, đứa con gái, nó học cái thói nó láo bà mẹ nó. Đương nhiên nó cũng nó láo luôn nữa. Nhưng điều á, nó còn hơn thế nữa, nó khóc, nó biết khóc, mà không ra phát âm thanh. But she's better than her mom because she knows she's been caught lying before. You see that? Đương nhiên nó láo với mẹ nó là vua nó láo mà dạy con đi, nhưng con của nó láo nữa. Thành ra sao nó phải tìm cách nó đối phó với mẹ nó. Okay? So that's how she developed over the years the way to get out of trouble, by crying profusely as soon as she's accused of something. It's a fantastic skill. Thầy phục dễ sợ, tới con nít nó giỏi dễ sợ luôn. You know, she could cry on demand like that. It's not something I can do. Thầy biết, I cannot do it. Thầy chịu thua. Agree, disagree? We men are not that good. Đàn ông mình dễ sợ. Yes? Agree? Maybe Shenka disagrees with me. Or Shenche might disagree with me.
But this girl here is like, she's hurt so much, he didn't even make a sound. Con gái nó giỏi dễ sợ, nó đau khổ nó không nấc ra được một tiếng rồi luôn nữa. Nó chỉ khóc thôi, khóc ròng. And the tears come rolling down like it is raining. You know, nó ướt, mặt nó ướt mềm luôn. Nó có chảy luôn. I said, wow. I said, wow, this girl is she's a genius. She'll do fine the rest of her life. Thầy phục nó, con nhỏ này nó giỏi như vậy, cuộc đời nó mình cũng cần lo cho nó luôn, nó quá giỏi đi. She's too good. You're not impressed. So that's what happens when you yell. Master yells at you, what do you do? And sư phụ bắn nhiếc mình thầm tệ thì sao? What do you do? And Master will apologize right away. Mà thầy mà bắn nhiếc mà có gì làm gì thầy rước thầy chịu thua cái. Okay, you my master now because you can do something I cannot. Một khi vì mình làm được như vậy, thầy quỳ xuống là tôn quý vị làm sư phụ ngay lập tức. Nói quý vị làm cái mà tôi làm không được. You have to teach me. Who says you learn nothing from these daytime, dramas? Quý vị thấy không? Ban ngày coi tivi mà học hỏi nhiều lắm á, đừng chơi đâu. I'm not going to tell you about the soap operas. All right. 随缘不变，随缘不变。Okay. See, that's a beautiful example of the evil way of according with condition yet you don't change. Quý vị thấy nó ma một cái tài tình dễ sợ. Cái này là bất biến tùy duyên mà con ma nó làm được như vậy luôn đó. Nó có thể, nó bị mắng giết, nó khóc, đau đớn dễ sợ. Nó vẫn ba như thường, nó vẫn gian như thường, không ai đụng nó nổi hết. Nó là tùy duyên bất biến. As I just taught you, how you maintain your evilness, your evil, by becoming so hurt, and you cry profusely, so that you are even more evil. You're so sure no one can touch your evil. We lose. Okay. Okay, I'm sorry, I was wrong. Phải rút lui ngay lập tức. Như vậy là mình phải rút lui thôi. And you can never touch them again. Và không bao giờ đụng nó nổi hết. Thì nó sẽ luôn nó sẽ bị thành ma. Sẽ become evil the rest of her life. Má con khóc kìa bánh em á. Khóc là bánh em á, nói mày không biết tội này, khóc mày không, đèo quýnh tiếp. Dám quýnh trên TV không? Không nói chuyện vậy con mày, mình khóc như vậy là nó mình xạo. He says, Master Shinzu says his mom would keep on beating him if he keeps on crying in a way like that. He said, would she dare beat you on live TV? Cool. That to me, that is, this girl here is so evil that she'll accomplish great things the rest of her life. Cái đứa con nít mình da đen nó thầy nể dễ sợ này nó giỏi quá, cái đời nó là nó đùng nó là chết với nó. You dare touch her, you die. Okay. The evil they will not change. Nó như vậy rồi nó ác là không bao giờ đổi được hết. Nó là tùy duyên bất biến. Dễ sợ. See, evil can be like that too. I hope and tell you this so that you choose to be good. Thầy nói cái gì nhắc lại. Okay, you hear? You choose to be good. You don't change your goodness. Don't become evil. Don't learn the evil stuff and follow them. Nên thầy nói cái này để cho quý vị thấy đó. Mình phải học, mình chọn bất biến cái tốt của mình đó, chứ đừng có bất biến cái ác của mình.
Do not change your goodness, but change your evil. Okay? Cái tốt mình không đổi. Don't change your good, change your evil. Tốt thì đừng có đổi, mà ác thì phải đổi, tà phải đổi. Is that clear? Well, some people, master yells at them, they go to a corner, they cry and make sure everyone knows the master made me cry. Okay. What? Okay. And bất biến tùy duyên, not changing, and yet we accord with conditions. Không bất biến, không thay đổi, nhưng mà tôi có thể tùy duyên. All right? So this is the Chan students, the Chan adherents. They keep on reminding themselves that cái người luyện thiền đó, nhưng muốn nhắc cái chuyện này, tự nhắc chuyện này, bất biến tùy duyên bất biến. Okay? And they keep on reminding, reciting this, and then it becomes part of their psyche, and that's how they behave. Mình cứ đọc lui đọc tới như vậy, mình nhắc lui nhắc tới, bỗng nhiên trong tương lai tự động người mình nó sẽ hiểu, để thâm nhập được cái ý này. Okay? And that is what Chan is about. Cái thiền tông như vậy, bất biến tùy duyên bất biến, suy yên bù biên suy yên. That's what Chan people do. It's not that we sit there. Đừng có tưởng ngồi thiền là ngồi đó không nha. Okay? No, you have to accord with conditions, and yet you don't change, and you don't change, and yet accord with conditions. Cái tu thiền là như vậy. That's the Chan practice. Chan cultivation is like that. And what we teach you, crossing your leg is only the starting point. Nhưng tôi huấn luyện cái vị đó, mà xếp bằng như vậy chỉ là bước đầu thôi. Đừng có tưởng thiền như vậy đó. Don't think it's all that's Chan. That's all that Chan is about. Đừng có tưởng thiền chỉ như vậy không đâu. When you pass the test of crossing your legs, okay, sau khi cái vị mà được qua cái thử thách của ngồi đó rồi mới giải tiếp. Then we teach you how to suy yên bù biên suy yên. Đâu mới dạy tùy duyên bất biến tùy duyên. All right? Any question? Thắc mắc gì không? Where are you? Well, if you're not taught about suy yên bù biên suy yên, then you haven't passed the test yet. Có người nói, người con ở đâu vậy? Thầy chưa dạy cái tùy duyên bất biến tùy duyên. Tôi nói tại vì mà chưa qua, quý vị chưa qua cái ải ngồi đó mà còn đòi học tiếp, đâu có xứng đáng, đâu có đủ căn cơ mà học tiếp được. Alright? Bao đình của mình, san ta trung trì. We adhere closely to the above three great principles. Bảo định ngã môn tam đại tông chỉ. Nghĩa là tôi ôm chặt. This is the most precious thing in my life. I'm hanging on to it for dear life. Cái này là cái mà quý báu của cuộc đời của tôi ôm chặt nó, không bao giờ bỏ rơi. Alright? Is it convey in this English phrase here, sentence? We adhere closely. The DRB say they adhere firmly. No, it's closely, close to your heart. Okay? Mình ôm chặt. Okay? And I added above because when I read the three great principles, I wondered which one they were for 4 years. Để thêm chữ ở trên tiếng Anh để cho quý vị khỏi có sự hiểu lầm. Tại 4 năm trời mà tụng mỗi ngày không hiểu được cái gì hết. I didn't understand what they're referring to. The three great principles. Is it three great principles? Is it not fighting, not stealing, and what else? Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Next, slide number 4. Số 4, tấm số 4. We renounce our lives to do the Buddha's work.
xả mền vì Phật sự. We sacrifice our lives to do to help do the Buddha's work. Chúng ta hy sinh cuộc đời để mà làm chuyện của Phật làm. Okay. What is implied in here is that we're serving the Buddha. Cái mà thầy chưa giảng cái vị đó là cái câu đầu, có nghĩa là chúng ta phục vụ cho Phật. Alright? We serve the Buddha by helping him do his work. Mình phục vụ cho Phật bằng cách nào? Bằng cách mình làm cái việc của Phật làm. So far so good. All the Buddhists, tất cả những cái người Phật tử đó, đều là học trò của Phật. All the Buddhist disciples are students of the Buddha. Okay? Your teacher, the person you take refuge with, cái người mà quý vị quy y với đó, is really not your teacher. Thiệt ra không phải là thầy của quý vị. He's only a teaching assistant, a TA, if you will. Quý vị biết không? Sư phụ quý vị đó, thiền tri thức quý vị chỉ là thầy trợ thôi, chứ không phải thầy chính. Thầy chính mới là Phật. Your real teacher, your primary teacher, your fundamental teacher is Shakyamuni Buddha. Okay? Is that clear? That's what happened. That is the case with us. Chúng tôi như vậy. Okay? So that is why we understand that the best thing for us to do. Ta phải hiểu rằng cái mà có thể quý báu nhất, có lý nhất, giúp việc phục vụ cho Phật. So the most precious thing, the most meaningful thing you can do in your life is to serve the Buddha. That's how you become a great Bodhisattva. Mà quý vị có cái tinh thần như vậy, quý vị trở thành Đại Bồ Tát. Questions? Trước giờ thì cái nó quanh nó co hoài. I've been beating around the bush. I'm telling you. He's a great Bodhisattva. Cái người này là một cái vị Đại Bồ Tát. And look at his life. He spent his life serving the Buddha instead of serving his own needs. Cái Ngài Thiền Hóa là một vị Đại Bồ Tát. Cái vị để ý cuộc đời của Ngài chứ coi. Ngài bỏ cuộc đời ra phục vụ cho Phật Pháp, chứ không phải để cái tư lợi mình riêng. That's the standard. That's the actions of a great Bodhisattva. Cái đó là cái việc làm của vị Đại Bồ Tát. All right? We mold our lives as our primary work. Tạo mình vì bổn sự. We mold our lives. What is our primary work? Cái bổn sự mình là gì? Bổn sự mình á là trở thành thánh nhân. So our primary work is to progress from being a confused person, an ordinary person, a bicycle person, if you will. Cái bổn sự mình là gì? Mình chuyển từ cái trạng thái một cái người phàm phu, thầy gọi là basiloco đó, okay. Trở thành một người thánh nhân, into sagehood. Okay? Sages and worthy ones. Trở thành một cái người hiền thánh nhân. Yes. Pastor, are sages anointed?
Not necessarily. You know, in the Western world, we talk about a sage as like someone who's an older person who seems wise, but in Buddhism, it has a special meaning, right? The sage is actually in Buddhism includes the sages in Buddhism mean. What are sages in Buddhism? Thánh nhân bên Phật giáo là cái gì? What are sages in Buddhism? Thánh nhân bên Phật giáo mình là sao? That's the worldly definition of a sage. Buddhism, the sagehood has a different meaning, a different, much more precise criteria. Okay? For the worldly word meaning of the sage is that they're wiser than most of you. In Buddhism, that's not enough. Bên người thế gian Pháp á, người gọi là thánh nhân á, người thế gian Pháp á, người thế gian gọi thánh nhân tại vì người ta có trí huệ hơn cái người bình thường, gọi là thánh nhân. Còn Phật giáo mình thánh nhân đâu phải là như vậy không, nó chưa đủ. Just because you know more, you have more wisdom than the bicycle people, it doesn't make you a sage. Cái người mà có trí huệ hơn cái người bình thường, cái người phàm phu đó, không có nghĩa là người đó gọi là thánh nhân. What is a sage? In Buddhism, thánh nhân bên Phật pháp mình là cái gì? This is definition is very clear. If you don't not even clear about this, boy, are you in trouble. Quý vị mà you have a long way to go. Quý vị mà học Phật pháp, you study Buddhism, you investigate Buddhism, you practice Buddhism, you don't even know about this concept. Boy, I don't envy you. I feel sorry for you. And you should be okay. Mà thầy nói mà cái vị mà nghiên cứu Phật giáo, theo Phật giáo, tu Phật giáo, Phật tử mà không hiểu cái quan niệm là cái vị là thấy là còn xa quá, còn mơ hồ quá. Yes, sir. So sage in Buddhism you need to have the wisdom, to and belief. Go on. Keep going. Believe on Buddhist, on Buddha. I have belief in Buddha. Why doesn't make me a sage? Because you may not have wisdom. Please be careful. Watch your mouth. I know you're not Buddhist, that's why I forgive you. But, you know, if you're Buddhist, I'll beat you up already. I would say, come closer, my son. Come closer. Get closer. What's a sagehood in Buddhism? Phật giáo mình thánh nhân là sao? What is a sage in Buddhism? If you don't even know what is a sage in Buddhism, boy, you are treading the ancillary paths in Buddhism. Quý vị không biết cái này là quý vị đang tu con đường cái đường mà không phải đường chính. You're not going down the main Buddhist boulevard. Quý vị phải đi cái đường chánh lộ của Phật pháp mình. Quý vị đưa mấy cái đường hẻm. You're going into the what do you call it in English? Huh? The alleys. Very good. The small alleys. Okay. Cái đường hẻm. That's it. Yes.
thánh nhân sao hơn Bồ Tát? Bồ Tát là lớn lắm. How can a sage want to be higher level than a bodhisattva? Yes, Anna. Yes, arhat isn't sage. Okay, depends on which arhat, but the arhat you have in mind is a sage. A-la-hán, tứ của A-la-hán là thánh nhân. Yes, sir. Same thing? How come you and her always think of the same thing? You're worlds apart. One is like in, Mexico, and one is in Germany. Germany. Hai người, một người là Mỹ Tây Cơ, một người là từ bên nước Đức, mà sao nó suy nghĩ giống nhau? Yes, sir. So, for example, when you describe sage as Buddhism, as in Christianity, is having the absolute faith in God, and not only that, you have to. Why is it called wisdom to have faith in God or the Buddha? Why is it called wisdom? Wisdom to recognize God. No, it's not. It's not that. It's not that. See, that's why in Buddhism, the word wisdom and our sages have very specific meanings. That's so different from the worldly concept of wisdom. Cái trí huệ bên Phật giáo mới nó hoàn toàn nó khác cái trí huệ, cái danh từ trí huệ cái bên cái thế gian, cái người thế gian. Hai chữ nó khác nhau. Người Bicycle cái trí huệ của họ nó khác trí huệ của cái người bên Phật giáo mình. So Bicycle people's wisdom, okay, is different from the Buddhist wisdom. So if you're a Buddhist and you don't even know what a sage is, then your wisdom is between the Buddhist wisdom and the Bicycle people's wisdom. Okay, your path is like, I don't know. Maybe someday I get lucky. Cái gì mà không biết cái này á, quan niệm này, cái gì giống như đi tu mà mò vậy. This seems right. I'm not just making fun of you, I'm making fun of my master's disciples as well. Thầy không phải chọc quê cái vị không đâu, còn chọc quê đệ tử Ngài Tiến Hóa luôn nữa. Tụi nó cũng biết cái chuyện này. They don't know about this. So don't feel bad. Yeah, when outside, we don't have time. We cannot waste time. Cái phía mình không có thể phí thời giờ được. Cái tụi nó phí thời giờ được. Tại nó chỉ làm cái chuyện. Còn mình phí thời giờ là mình chết. If we waste our time, we die. We die sooner. Okay? Không thể phí thời giờ được. Yes. You give up? Yes, sir. Is sagehood about becoming morally righteous? Gandhi is morally righteous, but he's not a sage. Gandhi, an Indian guy. Gandhi was morally righteous? Yeah, he's a very righteous person. He's a very good person. Okay? Mother Teresa is righteous, but she's no sage. She's no saint according to us. To the Catholics, they are saint. But to us, she's bicycle people. Sorry, no offense. I mean, because the Buddhist definition of sagehood is very, very clearly, there's a clear definition of that. Okay? Why is that? We explain it clearly to you, so that you know what is the direct path. Okay? Where is the 10-lane hyper freeway? What is hyperloop? Okay? Tại sao chúng tôi giảng cái chuyện này? Tại vì cái vị mình biết cái rõ ràng như vậy thì chọn đúng con đường mà đi. What is a TGV, the high speed, the bullet train? Okay? Why would you go and take a slower road? Tại sao đi đường hẻm làm cái gì? Why would you stick in the alleys, to the alleys? Okay?
You're better off trying to get on the freeway and go full speed instead of wandering around in the alleys. Thằng Kim cách mà leo lên cái xa lộ đi chứ đừng có phí thời giờ ở trong cái ngõ hẻm. Yes, it's personal choice. Đây là cái gì đó, cái hoài nguyện của mình. Don't want to waste your time, không phí thời giờ của mình. Yes. Theo con nghĩ Phật thầy thánh nhân của Phật phải là xả tâm vì chúng sinh không? No. Says is a sage. Buddha says someone who sacrificed himself to help living beings. Says no, not necessarily. Yes. Sage says no more ego. Okay, I'll give you the answer. I'm running out. The whole hour is gone already. Why do we keep on spinning our wheels like this? Cái vị thấy hết thì giờ tới nơi rồi. Mà cứ mỗi lần giảng cái vị là không thể nào giảng tiếp được. I keep on going over the same old materials. People are bored. Cái giảng cái đồ cũ nó lui nó tới hoài, nhàm quá. Right? Don't you get bored? No? This part is interesting. The Judge Judy part is interesting. Muốn nói nghe hơi nhàm một tí để kể cái chuyện Judge Judy thì thấy hay. And the sagehood discussion is interesting. It's the same material as last week. Tuần trước cũng giảng chừng này, tuần này cũng giảng chừng này. Why now we're gonna make progress? Chừng nào mới tiến bộ tiếp được? Hả? No, but you know, I feel that in the future I will cut out Judge Judy stories. Would that help? Trong tương lai sẽ không kể những cái chiêu thức của Judge Judy ha. Đỡ tốn thì giờ, we save a lot of time. You guys came late. You missed the story of Judge Judy. It's a beautiful, beautiful story. Oh yeah. It's borders on sagehood. Oh, yeah. If you get that and you flip it, it's sagehood. You can see that, you flip it. The other opposite is sagehood. See that? That's why I appreciate it, because wow, you know, it takes evil people that ability to do it for us to be able to oppose it. Of course we can help her, but why should we? Mình phải có sức, mình thấy được cái con ma như vậy, mình vẫn trị nó được như thường. Chứ còn mình không nhận ra được nó là mình chết với nó. Thấy không? Okay? You need to recognize how the demons operate, and that's how you're able to defend yourself and have a chance to help them. Phải nhận diện được con ma mà cách cái chiêu thức của nó mình mới trị nó được chứ. Right? All right, in the future, no more Judge Judy stories, okay? No? Trong tương lai không kể những cái chuyện đó lúc How evil. This is so evil. What is sagehood in Buddhism? Sagehood. I'm sorry, I'm not going to allow you to answer because I know you don't know. Not you. Hết thì giờ nên phải trả lời gốc lộc. Sao? But Master Shehua is a disciple, is an exception. There might be hope there. Đệ tử Ngài Tuyên Hóa chắc là có biết con đường đó hơn. We verify right now. Mình xác nhận cái từ đệ tử Ngài Tuyên Hóa có thấy được cái này không? That differentiates his bicycle disciples versus his main disciples. Mà nói đúng là đúng đường của Ngài Tuyên Hóa rồi. Mà nói trật là gọi là đệ tử Basiloco của Đức Phật, của Ngài Tuyên Hóa.
Lớn hơn. Thánh nhân lớn hơn Lớn hơn. Bồ Tát. Yeah. Là không có lớn hơn Bồ Tát. Lớn hơn không đây. Okay, let me explain to you. She's kind of half. Cái người này mới yeah. Chứ hoàn toàn basi lô cố, nhưng mà cũng không phải không phải là đường chính. She's like a one lane freeway instead of a 20 lane freeway. Yeah. Mới được có là xa lộ một lần thôi, chứ không phải là 20 lần. Okay. What is sacred in Buddhism? It depends on whether it's Hinayana, Tibetan or Mahayana. Okay. Tùy quý vị là theo Nguyên Thủy, Tây Tạng hay là Đại Thừa. Okay. Let's drop Tibetan. I don't care the comment on that. Thầy muốn nói chuyện Tây Tạng, thầy sẽ nói chuyện Nguyên Thủy với là Đại Thừa thôi. Because I don't know that much Tibetan Buddhism. Okay. Thầy không biết gì về cái Phật giáo Tây Tạng, thầy mình đụng nó phiền lắm. Okay. Nhưng đều mình nói chuyện Nguyên Thủy với Đại Thừa. Okay. I will talk about only address only Hinayana and Mahayana. Hinayana and Mahayana definition of sacred are different. Cái bên Đại Thừa với Tiểu Thừa đó, cái thánh nhân nó khác. Okay. Đại Thừa nó có hiền thánh nhân, Tiểu Thừa nó không có hiền. See, in Mahayana is something called sage and worthy ones. Hinayana they don't have it. Okay. Bên cái Tiểu Thừa nó không có cái hiền. Cái hiền của tu này đó. See, the xiển. Cái hiền là hiền của cái hiền gì đó, hiền lâu la đó. Okay. Xiển sân hiền là hiền của lâu la này đó, lâu la của Lưu Sơn Tự đó. Okay. These are the xiển of these Lefong people and Lưu Mountain. Okay. That is higher than the Arhat. Cái hiền nó cao hơn là A-la-hán. Thành ra cái Nguyên Thủy nó chỉ tới A-la-hán thôi, không có cái hiền. So in Hinayana they only have up to Arhatship. They don't have the worthy ones. Worthy one is higher level than Arhats. Okay. So let's talk about Hinayana. Mình nói về Nguyên Thủy cái đó. Okay. I see that, and typically I observe that usually the Hinayana don't want to teach it too much. They only teach it on the chosen ones. Nguyên Thủy ít dạy cái này, tại vì họ chỉ chọn người mà họ dạy cái pháp này thôi. Thành họ kẽn họ tuyển chọn như vậy. So Hinayana they select only the ones, you know, the competent ones, the capable ones to teach them. That's why they don't teach it to the rest of their followers. Nguyên Thủy họ huấn luyện cái cách huấn luyện họ chọn cái người mà có sức họ mới không huấn luyện đặc biệt. Còn những người còn lại đó thì không được dạy cái pháp này. Vì vậy cái bên Nguyên Thủy họ không biết có cái hiền thánh nhân. That's why the Hinayana don't talk about sagehood that much. Okay? Because it's only a select group. So why would you talk about this something when the majority of them cannot attain it? Tại họ né nói cái này, tại vì nói về hưởng lợi cho những cái người đại đa số họ không được. Okay? Yes. You have to ask them. I'm no Hinayana. I'm Mahayana. So in Hinayana, sagehood is by definition cái thánh mà bên Nguyên Thủy đó, Tiểu Thừa đó, thánh có nghĩa là cái vị hết cái bản ngã, cái vị đã thoát cái vòng luân hồi rồi, mới gọi là thánh. Hinayana they define sagehood as having put an end to the self, okay, or you on the way to get out of the wheel. Cái thánh nhân bên Nguyên Thủy thầy nhắc lại, thì hồi nãy thầy nói hơi trật. Thánh nhân bên Nguyên Thủy là cái vị đã thoát luân hồi rồi hoặc là trong con đường đi thoát được luân hồi.
Có nghĩa những cái người không phải thánh nhân của họ đó vẫn kẹt trong luân hồi, không cách nào mà thoát được, còn lâu mới thoát được. So they, in Hinayana, the definition of sagehood is that they're on the way or have transcended the reincarnation wheel already. Meaning those who are not sages are still quite a ways from transcending it. Okay? Meaning what? Precisely, the sagehood in Hinayana, on the ways are first stage, second stage, third stage Arhat. Thì Nguyên Thủy đó, cái thánh nhân của họ gồm có sơ quả A-la-hán, nhị quả A-la-hán, tam quả A-la-hán, là trên đường để thoát được các luân hồi. These three, first, second, third, have not transcended the wheel reincarnation yet, but they are on the way. There's no stopping them. It's no longer possible for them to be stopped. Whereas those below it are still quite a ways from it. Hiểu không? Or whether fourth stage Arhat, they transcended the wheel already. Or Pratyeka Buddha, they transcended the wheel already. Tứ quả A-la-hán, vì Bích Chi Phật đã thoát cái vòng luân hồi rồi. Okay, now they're truly sages. But in general, Hinayana recognizes, starting from first stage Arhat, you become a sage because you are guaranteed to transcend the wheel once you get here. Bên Nguyên Thủy, quý vị một khi quý vị đạt tới sơ quả A-la-hán rồi, là họ cam đoan, cái pháp cam đoan, Phật pháp cam đoan quý vị sẽ thoát được luân hồi. It's guaranteed you will transcend the wheel reincarnation. Is that clear? That's why they call these individuals sages. Bởi vậy mới gọi họ là thánh nhân. Nguyên Thủy thánh nhân. So far so good? Any questions? See, I know the Hinayana don't teach their devotees like this. They biết Nguyên Thủy họ không dạy những cái này. Because, tại vì họ dạy như vậy nó phiền phức, it creates problems. Okay? Because it's very selective training. Họ tuyển chọn, họ dạy thôi. Okay? Mahayana sages are different. Bên Đại thừa mình đó, thì cái thánh nhân nó định nghĩa nó khác. It's different definition. Definitely in Mahayana, first, second, third are not sages. Bên Đại thừa mình, sơ quả, nhị quả, tam quả không phải là thánh nhân. They're not. That's why I keep on making fun of the Korean monks or these his teachers. I said, you guys are not sages because you're too low for Mahayana. You're way too low. Okay. Yes, you're better than God, for your information, much higher than God. But you're not sages. Because in our world, our cosmos, we have a clear hierarchy of where people are. We know where God is. Our people see where God is. Okay? Where he lives. What his wife looks like. What his crown prince looks like. Okay? Bên Phật giáo mình đó, rõ ràng đó. Thiên Chúa đó, ở đâu? Mặt mày ra sao? Vợ nó đẹp đến chừng nào? Con thái tử nó ra sao? Thấy rõ ràng đó. See, for us, there is information about that. We have a profile, so that when God walks by in the crowd here, we say, "Oh, our software, our camera would capture. Oh, I got it. That's God right there. That's God right there." You're having fun, aren't you? Yes, sir. Out of curiosity, Buddhist gods have wives? What? Do Buddhist gods have wives or just? What? Which God? Buddhist gods Buddhist God. have wives? Buddha. Buddha's not a god. Buddhist God? It's like our form of God. Like our form of God. No, the concept of God is the same for the Buddhists and non-Buddhists.
what the non-Buddhists think of God and those Vishnu and all those things, I recognize a God in Buddhism as well, but different kinds of gods, different levels of gods. See, for your world, you only see as God as one type of God. In Buddhism, there are like 6 types, plus 4, that's 10, plus that's 4 more, that's 8, and that's 14. 14 levels of gods. And the Christian God is number 2, the second level. So someone below them who serves them, and then God now is not 18. I'm sorry, 18 levels of God. Yeah. So that's why God is strong here inside our world, but He's not strong in another world. Okay, He's very powerful here, just like Richard is powerful here. Okay. But he's like a sausage in Russia, or potato, or a marionette, if you will. Okay? In Buddhism, we're brutal. No, but at the same time, it's good because as I understand Buddhism, you guys have many layers of from, let's say, from, how do I say, like you guys have some kind of like different levels of places people could go. Yeah, right? different. The gods, even the Buddha taught us. He says gods have so many levels that and that's why we see them. We recognize them as who they are. And they recognize us as well as who we are. But for Christians, it's only 2 levels, basically. You either go to the Right, heaven, because you don't because your teaching is not as complete as ours. Okay, just like I talk about Hinayana versus Mahayana. Hinayana, they don't teach you about the worthy ones, because you don't have that knowledge. We have the knowledge and the training to bring people to that state beyond the Arhat and practical Buddhas, which is called the worthies. Okay, there are about 30 levels of worthies. so basically, It's very, in Buddhism, very detailed, a lot more detail than I care to tell you. A lot more detail. so basically, the Satan is basically the person that transcended into one of those higher levels? No, the reason we recognize this level because that's what you progress through in order to reach a certain level of wisdom. In order for you to have a certain level of wisdom, you need to go through these different levels. It's clearly defined why is God better than a lower level, and why is God not as good as the next level? Because he's lacking things. He's lacking skills. Okay. For example, why is a PhD from let's say a UC? I want to offend people. UC Kamchatka. Okay, is not as good as a PhD from UC of Berkeley. Let's say. See, I'm going to offend so many people. Okay? You understand? I mean, it's real. You cannot say it's the same kind of thing. It's not. You see of a not a good school is not going to be as competent, not going to be as, in general, on the average. Okay? It's not going to be the same kind of caliber as someone who graduates from a top-notch school. Okay? You can see in caliber right away, right? I mean, you see someone who got a degree from, let's say, a top 5 school in the country versus someone who has a PhD from in their field, and a PhD from a, let's say, a smaller school. There's a huge difference in caliber. Agree or disagree? In general, we're talking about average only. Okay. So that's the way it is. That's why you see these hierarchies because there are gradations
of wisdom. You cannot say they don't have wisdom. It's called worldly wisdom because yes, they're wiser than the next group, and then the high level is wiser and wiser and wiser and wiser. Clearly definition what the wisdom involves. Actually in Buddhism, we know that why God is better, is wiser than the guy below him. And why God is not as wise as the guy above him. We know that. It's clearly defined. So how would you describe wisdom? I'm going there. I'm trying to get there, and you guys keep on interrupting me. Look at the clock. Now I'm crying. Stop asking me questions I can't answer. Yes, question. Yes. Yes. So, what are the criteria that the first to third stage arhats are lacking that in Mahayana that makes them not sages? God's quality they're lacking? Yeah. They still have an ego. They still have an ego. Those who still have an ego in Mahayana are considered unspeakable. Tại sự khác biệt tại sao bên Nguyên Thủy Đại Thừa, mình Nguyên Thủy mà nói là sơ quả tới tam quả là thánh nhân, còn Đại Thừa mình không thể gọi là thánh nhân được. Tại sao như vậy? Không thể gọi thánh nhân là tại vì họ vẫn còn cái bản ngã. Cái người mà còn bản ngã là mê muội, không thể nào còn thánh nhân được. Nên sẽ Đại Thừa mình rõ ràng. Mahayana is very clear. As long as you still have an ego, you confuse like hell. And therefore you cannot be a sage. You really have no wisdom. Cái thánh nhân bên Đại Thừa có nghĩa là quý vị có trí huệ chân chính đó, chứ không phải là còn cái bản ngã. Còn bản ngã là không thể nào có trí huệ. If you still have an ego, okay, then you no sage. In Mahayana, it's very clear delineation. Đại Thừa mình rõ ràng đó, thánh nhân không thể nào có cái bản ngã được. It's not possible to be a sage in Mahayana if you still have an ego. What is the ego? Bản ngã sao? Well, ask yourself. Do I still like to eat? Mình thích ăn hay không thích ăn? Yes? See? I'm the only one here. Chứ thấy có mình thầy thích ăn thôi. Even Jessica, I've been trying to tempt her the last 3 days. Would you like to have some lunch? She said, no, I'm holding strong. Nhỏ kia thầy dụ nó ăn, chọc nó ăn hoài nhất định không ăn. Okay? He refused. How disappointing. Okay? And if you're that strong, I'd like to see you in 3 more days. Do 3 more days. Too easy for you. Okay? No struggle. Nó dễ quá. You don't learn until you struggle. Mình mà thấy nó dễ dàng quá là không có học hỏi gì. You have to struggle before you learn. Cái việc mình thấy nó quá dễ dàng, không thể nào tiến bộ được. Phải khó khăn mới tiến bộ được. That's a requirement. You need to struggle. Okay? All right. So in Mahayana, sagehood, okay, has 2 kinds. Sagehood in Mahayana is called enlightenment. Small enlightenment versus big enlightenment. Cái Đại Thừa mình đó, nó thánh nhân đó, là tiểu giác ngộ với đại giác ngộ. Thành mặc dù tứ quả La Hán là mình vẫn gọi là thánh nhân, là tại vì họ được cái gọi là cái tiểu giác ngộ rồi, họ chưa được đại giác ngộ thì vẫn là thánh nhân. Tại cái thánh nhân là cái người hiểu được, có cái trí huệ mà xuất thế rồi, họ biết cách để mà thoát ra khỏi cái vòng luân hồi này. So in Mahayana, the definition of sagehood is different. It says you're a sage if you have the wisdom, you know, you have transcendental wisdom, meaning you know how to get out of the wheel reincarnation. Whereas the third stage, second stage, and first stage arhat do not know yet how to do that. They eventually will because of where they are, but they still don't know yet. Therefore, they're not sages. They're confused. Thành ra cái bên Đại Thừa mình tam quả La Hán, nhị quả với sơ quả đó không thể nào thánh nhân gọi thánh nhân được, tại vì họ vẫn chưa diệt được cái ngã, thành họ vẫn còn mê muội như thường, thành thế nào thánh nhân được. See, Mahayana is very precise.
Okay, you cannot be a sage if you're confused. You're confused because you still have an ego. You know, you like pancakes. See, I rest my case. Không, Đạo Phật mình rõ ràng đó con ơi. In Buddhism, we're very, very detailed. The Buddhist teaching is very detailed. It says, why is it called God? Why is it Christian God? Why is it Suyama God? Why is it Tushita God? Why is it a transformation God? Why is it called heavenly demon? Why is it called first dhyana? Why is it second dhyana? So each people who reach that level actually meet all those criteria, and they're all different. And the level of wisdom is better, is increasingly better. Thành ra bên Phật giáo mình chính xác dễ sợ. Phật nói tại sao cái người là Thiên Chúa, ok? Tại sao cái người này là tà ma, cái thiên ma? Tại sao cái người là sơ quả A La Hán? Tại sao người này là ngũ định? Mỗi người có trình độ, cái trí hệ hiểu biết họ nó khác hẳn nhau. Thành cái người mà cao hơn, nhìn người kia giống như dân ngu khu đen, dễ sợ lắm. I mean, it's so precise that those who are at the level, high level, okay, even one level higher, okay, he says, what I know, what I see, I can't even explain it to you because you're too stupid. You're so confused. There's no way to make you understand. Okay, just like you know, a genius looking at us and say, oh my God, how can I explain my genius to you? Does it make sense? That's exactly the same thing. These people are actually up there because they really have the vision, the understanding, the knowledge that we don't have at a lower level. So it's not wishful thinking. It's actually a state of mind. It's a state of being. Thành ra không phải là nói chuyện là nói vu vơ, mà nói cái này rõ ràng con người ta, cái trí huệ ta như vậy, cái hiểu biết ta như vậy đó. Ok? Hết thì giờ rồi, time is up. Why keep on spinning? Cái nói lui nó tới cái chừng này không? You still have so many questions. Quý vị vẫn còn mê muội. You're still so confused. What does it tell where you are? You're no sages. Let me tell you. I'm sorry. Chứng minh quý vị thấy cái hỏi nó lui mà hỏi lui tới thôi. Chứng minh quý vị đâu phải là thánh nhân đâu. So why does it matter? In closing, why does it matter? You need to have the clear definition of sages. Tại sao? Thầy nói, xin tóm tắt là tại sao phải nói tại sao phải biết rõ ràng thánh nhân là cái gì. Tại vì quý vị mà chọn, remember I said your teacher is Shakmini Buddha. Nhớ thầy nói hồi nãy không? Sư phụ của quý vị á, I mean for us Buddhists. Okay. The poor Buddhists. The Buddhist devotees. Okay. We taught them. Bên Phật giáo mình dạy quý vị rằng á, okay, bổn sư quý vị là Thích Ca Mâu Ni Phật. He says your fundamental teacher is the Buddha, Shakmini Buddha. I'm not your teacher. Ông thầy này không phải là sư phụ của quý vị. We're not. Okay? We pretend to be your teacher, but we're not. Mình muốn làm thầy quý vị lắm, đều không đủ sức làm thầy. But we're not qualified. Your real teacher is over there. Cái người mà thầy chính quý vị là ông Phật kia, Thích Ca Mâu Ni Phật. And his career is over there. Rồi cái xá lợi ngài đó kìa. See? He's right here. Okay. But so who are we? Thành chúng tôi là sao? Who are we? We are again TAs. BTAs, Buddhist Teaching Assistants. Thành Phật giáo mình đó, chúng tôi chỉ là thầy trợ thôi, thầy phụ thôi, chứ không phải thầy chính. We're not the primary teacher. Okay, the primary teacher is him. I mean him. Cái người thầy chính quý vị là Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngài Tinh Hoa chỉ là thầy phụ thôi. Even my teacher is a BTA as well. Ngài Tinh Hoa chỉ là thầy phụ thôi. Okay. And again, BTA has different levels. Người thầy phụ nó có trình độ khác nhau. Remember, BTAs could be a god,
level could be at first stage aha level. Cái người mà thầy phụ có thể trình độ là gọi là quả trời, trình độ là sơ quả La Hán, nhị quả La Hán, tam quả La Hán. So your BTA could be at different levels as well. Yes, because they're not Buddhists yet. Tại vì những người thầy phụ này chưa phải là Phật mới gọi là thầy phụ. They're assistants because they don't have the wisdom of the Buddha yet. That's why they're assistants. Is that clear? Thành họ thầy phụ tại vì họ chưa có trí huệ của Phật, thì họ không thể nào dạy cái vị hết đường được. So all these BTAs can do to bring you to the level. Thì mấy cái thầy phụ này chỉ đem cái việc tới trình độ của họ thôi, không hơn được. They don't know how to bring you beyond that. Is it clear? It's not BS. Cái này không phải nói chuyện nó quanh nó co. Ông thầy cái vị chỉ đem cái vị tới trình độ họ được thôi. That's it. They can only bring you to what they know, teach you what they know. I mean how to get to the level. Họ tới trình độ nào thì họ biết đường tới đó, mình theo. So you follow them. Okay? So actually the correct term would be the followers. Thành cái danh từ đúng á, là cái người đi theo, người tín đồ, chứ không phải là đệ tử. But the Buddhists, we kind of inflate a little bit to make ourselves feel better. Là mấy người BTA, thành mấy người mà thầy phụ này á, gọi là còn cái bản ngã thành nó tôi là thầy quý vị. So we call ourselves your teacher, but we're not. Thứ thật á, thầy phụ không thể nào gọi là sư phụ được hết. Sư phụ lên kia kìa, ngồi bên kia kìa. See, you got that? Boy, am I in trouble with myself. Mới chỉ trích người ta, bây giờ mình tự chỉ trích mình luôn nữa. Nản chí dễ sợ. Cái này sẽ big mouth, that's what I call master big mouth. Cái miệng này cứ mở miệng là chê hết người khác tới người mình luôn. Alright, is it clear? So that's why I'm telling you, that's why I explained to you that there's a huge difference. If you understand that your teacher is the Buddha, and therefore you are the people that you learn from, okay? Determine how far you can go. Thầy nói một cách trắng trợn là đệ tử quý vị là, mặc dầu quý vị là sư phụ của quý vị là Thích Ca Mâu Ni Phật, nếu quý vị tới học ông thầy, mà ông thầy cái trình độ ông thầy á, nào đó nó khác nhau. Một tại đệ tử Phật á, với ông thầy nó khác trình độ nhau. Thằng quý vị tới chọn ông thầy á, thì ông thầy đó chỉ đem quý vị tới trình độ của ông thầy đó thôi. Whatever teacher you choose can only bring you to that level. That's it. No more. He cannot do any more than that. Không cách nào mà hơn được hết. And after you reach a level, hopefully your teacher will say, okay, you're at my level, you learn as much as I can teach you, move on, don't waste your time here. Thành cái người thiện tri thức á, người thiện tri thức mà chân chính á, biết rằng cái đệ tử mình tới trình độ mình hết dạy nó nổi rồi, thì mình đuổi nó đi. So what a decent, good no advisor, a good teacher, Buddhist teacher, like me, okay? Unlike me, I mean. He says, I taught you everything I know, and you know as much as I do. Move on. Don't waste your time here. Okay? That's what we're supposed to do. We're not supposed to say, hey, stay with me. You know, I'm about 100,000 students from reaching 1 million. Please stay. Now it really counts. Okay. Không phải ông thầy nói là ở với thầy thì còn cần có thiếu 100.000 nữa thành là đủ 1 triệu đệ tử rồi. Nổi tiếng dễ sợ. No. Okay. Questions? So it doesn't matter. So why does it matter your teacher is Chinese or Japanese or Mexican? Okay. Thì xem ông thầy cái gì là người gì đâu nhầm gì đâu, cái da nó nhầm gì đâu, người da đen, da trắng, da đỏ, da vàng chả khác. It's no difference. What matters is the level where they're going to bring you. Cái quan trọng nhất là ông thầy là chỗ là dọn đường cái vị tới chừng nào thôi, chứ đâu phải là cái màu da người ta hay là tiền bạc người ta, là danh tiếng. It doesn't matter how famous they are or how much money, how big a temple is. It's how far they can bring you according to our criteria.
Okay? Theo cái tiêu chuẩn mình nó rõ ràng lắm. Okay? It transcends nationality, nó vượt qua cái ranh giới của cái quốc gia, của cái màu da. So it transcends nationality, it transcends race, it transcends skin color. Okay? Although I still feel yellow is better than white. Just kidding. Yes, sir. Yes. Small enlightenment. Small enlightenment. Before that is confusion. Well, I change my mind constantly. Yeah. Real enlightenment. Not just big, but real enlightenment. Below that is real. Below that is confusion. But we're being nice. Yes. So, in the past lectures, you mentioned that both these arahats still speak and they contradicting themselves because their wisdom is not as good as the bodhisattva. And if they don't have ego, what's the cause of making them to contradict themselves? I can't tell the secret. Sorry. If I tell you the secret, you get there and then you say, "Come closer, come closer. Let me tell you." Okay? Come closer, come closer. Có người hỏi thầy vậy chứ tại sao lúc thầy giảng thì khi A-la-hán là thánh nhân thì không thánh nhân? Thầy nói tại vì khi tao nội hướng tao nói, nội hướng tao nói kệ, đừng có tin quá. Okay? Tin cách mù quáng làm gì? Còn có người hỏi là tại sao mà tứ quả A-la-hán mà vẫn còn chưa hiểu pháp? Thầy nói là chừng nào cô tới tứ quả A-la-hán thì chúng tôi sẽ truyền cái vị, lúc đó cô sẽ có người tới kêu nói này con tới gần đây thầy dạy con cái này nè, ký vô một cái mà dốt ta ký, you that's stupid, you know, you deserve to be beaten. When you're below that, we don't want to scare you away yet. Dưới trường hợp thấp quá quýnh cái vị sân si lên, quýnh chưa được. See, there is very, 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 very practical reasons why we don't beat you up that badly yet. Because at lower level, on fourth stage aha, we beat you up, you get really afflicted, you get hurts. Okay, so you run away. So we patiently wait until you get to fourth stage aha, then we start really abusing you. If you think, you know, that master is so bad, so abusive, you ain't seen nothing yet. Nên đừng có nói ông thầy Vĩnh Hóa là ông ác dễ sợ, ông cọc, ông cằn dễ sợ. Thầy nói cái gì, chừng nào cái vị tới tứ quả lá mới thiệt sự thấy thầy cọc đến chừng nào, thầy cằn đến chừng nào. Alright? Yes, sir. Yes, question for the non-Buddhists. Yes. It's you know, we're supposed to share what we know with you. Whether you believe it or not is your decision. We're not trying to convince you of anything. This is how we are taught. This is how we see it. This is what that our good practitioners verified for us. I'm telling you this because I don't see it. He told me. Okay? I'm free and clear. I follow this guy. I teach you what he taught me, and I stop. It's no longer my business. Okay? Yes. Go ask. What do you want to ask? That means that you continue cultivating for Buddhist people, but they continue cultivating and doing good deeds and other things. They still cannot possible to reach the wisdom or that word. Yeah. All that business thing, whatever they call it, anyone can reach it. You don't have to be Buddhist. Okay? For example, there's so many people out there, bicycle people out there in the world, who are non-Buddhists. Some are even, are anti-Buddhist. I can think of one, John Paul II. He keeps on saying, the Buddhists, they teach you all these crazy things. Why are they so pessimistic? Why do they keep on talking about suffering? And John Paul II is actually a Bodhisattva.
We know he's a bodhisattva. Whatever he decides to do, we say, okay, you're right. Hey, sometimes they say it's nice, sometimes they say it's not nice. Whatever they do, they have a good reason. They have the wisdom. They have enough wisdom to know what they're doing. So that's why we don't care. Sometimes they say it's bad, sometimes they say it's good. So when a Buddhist station can they go above the wisdom of Buddha? No, Buddha is highest. So what is the highest? Yeah. At least we try to get his level, and we still not there yet. Maybe when we get there, maybe I know I could be better than you. You never know. I'm not there, so that's why I don't know. So what I'm taught right now is that he's the highest level. So the highest level will be Buddha, right? Yeah. So okay, I see. Okay. So highest level in Mahayana is Buddha, and lowest level of sagehood is fourth stage Arhat. Below that is bicycle people. It's very precise for us. Okay, there's a label. Okay. So you each have a label. We have a if you have the wisdom of my master, my teacher, he looks at you and says, "Oh, your forehead says bicycle." Okay. Thành ra cái trình độ mỗi người bên Phật giáo nó chính xác dễ sợ, không thể nào mà phỉa được. You cannot fake it. In Buddhism, it's not possible to fake people like him. He looks at you, he says, như ngài Tiến Hóa đó, quý vị sao có mặt được ngài được? Ngài nhìn quý vị biết ngài quý vị ở trình độ nào. Bài xì lô cô hoặc là thánh nhân ngài, không cần nói một tiếng. One look he knows right away. You can drive a Mercedes and and call yourself Richard. You cannot fool sages like them. Anh quý vị có thể lái xe ngon lành, mặc áo sang trọng này nọ, rồi ở nhà ở lâu đài biệt thự này nọ, nhưng đều quý vị tới nhìn một cái người như thánh nhân như ngài Tiến Hóa đấy, liếc là biết quý vị ở chỗ nào ngay lập tức. Không thể nào xạo tới được, không thể nào có mặt tới được. It's not possible to fake who you are, who you really are. It's not possible. Okay? So you can tell your friend, you can tell your followers, yes, I'm God, yes, I'm better than you. That's fine. But you cannot tell someone who's wiser than you. We can see who you really are. Okay? Không thể nào gạt những người hơn mình được. That's called wisdom, because they know, they can recognize you and you cannot recognize them. Cái người thánh nhân, người ta giỏi mình, người ta nhìn được mình. Just like your teacher. You go like the top guy in mathematics, in let's say in topography. Let's say in numerical analysis, okay, they tend to be Indian, by the way, in that field. Okay, numerical analysis, math researchers, the best ones tend to be from India, for some reason. Okay, you look at that guy, okay, and he talks to a numerical analysis professor from University of Minnesota in Duluth. There's a huge gap of knowledge, of speed, of comprehension, of vision, of depth understanding. It's a huge difference. Yes, you find out. All right. It's not something. It's no point in faking it, because it's useless. Không cần mình thể nào phì cái chuyện nào được. Okay. So if the Buddha has a wisdom, he says, I'm telling you this because of these gradations of wisdom. Okay. And why who would do that? Cái vị biết Đức Phật nói cái trình độ mỗi người nó có trình độ như vậy nè. Ngài diễn tả, he described precisely from Buddha all the way down to bicycle people. Even bicycle people have so many different levels. Giống như ngay người bicycle cố, Đức Phật còn mô tả cái bicycle cố còn khác nhau chỗ nào luôn nè, dễ sợ hơn. Okay. Thì thầy hỏi cái vị, cái người là sao nói chuyện nó làm gì, nói hết từ đầu tới cuối làm gì, nó lộ ra mình nói láo một cái là ai mà tin mình được.
So why would, if you were the Buddha and you're faking it, why would you tell them the whole thing for? Because eventually all these people will find out and say, hey, he lied to us. Yes? Why would he do that? Because it's true. Because you can verify for yourself. Lời Đức Phật dạy nó chính xác là tại vì Ngài dạy cố ý để quý vị thấy, khi quý vị tu, quý vị thấy được cái này thì quý vị vững, càng ngày nó càng tin hơn. See, he needs to describe it for the reason the Bodhisattvas, as it progressed, they verify for themselves. Phần có cái lòng tin, muốn lên cái trình độ Phật, quý vị lòng tin quý vị phải cần mạnh hơn nữa. You see, the people who are high level, of course, the faith is much stronger than yours. All of yours, all of us. Cái lòng tin của cái vị Bồ Tát, Đại Bồ Tát như Ngài Tiêu Hóa, mình sao mình so sánh, đúng không? He's seen so many things, he verified so many things already. Nhưng ở trình độ Ngài Tiêu Hóa đã xác nhận biết bao nhiêu là Phật dạy đã thấy hết rồi. Why would the Buddha lie to him? And he said, hey, listen, boys and girls, you know, he's wrong about the Buddhist, the Catholic God. He's wrong. I disagree with him. See? Why would he do that? Why would he expose himself for that kind of potential problem? Thành Đức Phật tại sao mà giảng cặn kẽ, chi tiết tất cả những cái trình độ mỗi người để làm cái gì? Tại những người như Ngài Tiên Hóa, Ngài thấy hết, Ngài đã xác nhận hết tại những cái chuyện đó rồi. Thì không phải nếu mình nó trật, thì Ngài nói, Đức Phật nói đúng, trừ cái chỗ này, nó trật chỗ này. Là chết, là Phật là mất mặt. Ai tin lời Phật nữa? Who's going to believe the Buddha if a low level like him says the Buddha is wrong here? Huh? And in contrast, if he at his level, he verified everything the Buddha said up to his level, what does it do for low people like me? My faith becomes stronger. Yes? Quý vị thấy không? Đức Phật nói tới trình độ Ngài Tiến Hóa cao như vậy rồi, Ngài nói tất cả mà Đức Phật dạy từ cái dụ từ Ba-si-lô tới tao đó, nó chính xác đúng hết đó. Thì mình mặc dù mình chưa tới trình độ đó, nhưng để mình cái lòng tin nó vững hơn, đúng không? Nó sư phụ mình mà nói đúng, Phật nói đúng rồi, cái gì quý hơn nữa. Hả?